hơi mạnh, chỉnh cho yếu thì tí nữa. Nhưng mà cái này cũng áp lên tầm lại là nó từ xuống là cái như không bị xô. Cứ đẩy kính vào bàn cắt đây. Cắt thử đoạn 90 phần. Khoảng 90 phân. Nó rộng ra để nó vừa, không thì 60 phân rồi, 60 phân để vừa cánh cửa sổ. Không cần phải chính xác nữa mà. Nút ép ngoài cùng. Thử cho nó phun dầu lên đã cắt. Cắt đây. Bẻ lên, bẻ lên, bẻ lên. Đúng rồi. Thôi. Xuống ít thôi là bẻ xuống đi. Thôi thôi. Mở ben lên. Tự bẻ nha. Lấy cái ấy rạch lên.